Thật đau lòng, Triệu Lệ Dĩnh bị nhìn thấy một mình đến phòng khám phụ khoa. Cô ấy đã từ chối một số vai diễn lớn và nỗi lo sợ tồi tệ nhất của người hâm mộ cuối cùng đã trở thành sự thật. Phản ứng chân thật của Triệu Lệ Dĩnh trong buổi phát sóng trực tiếp đã bị thổi phồng một cách ác ý, từ học vấn đến hôn nhân. Những người không ngừng chỉ trích cô ấy chỉ đơn giản là ghen tị với một cô gái quê mùa đã vươn lên trở thành nữ hoàng rating. Khi những người ở trên cao không còn để ý đến những lời ném đá từ giữa chừng, tin đồn trở thành những lời bàn tán thảm hại nhất. Cô ấy đã cắt tóc mái mới, thay sang chiếc váy trắng và bị giật mình bởi một câu nói đùa của người dẫn chương trình trong buổi phát sóng trực tiếp. Theo bản năng lùi lại và lẩm bẩm, đừng dọa tôi. Tất cả chỉ diễn ra trong vài giây, sau đó, một làn sóng chỉ trích trên mạng ập đến. Những lời buộc tội bao gồm kiêu ngạo, giả vờ trẻ trung, trốn tránh trách nhiệm với người hâm mộ, hai mặt và hình ảnh của cô ấy đã bị hủy hoại hoàn toàn. Những đoạn clip bị chỉnh sửa ác ý, chỉ hơn 10 giây, lan truyền khắp nơi, biến một buổi livestream bán hàng bình thường thành một buổi tố cáo Triệu Lệ Dĩnh. Sự việc này xảy ra vài ngày trước, vào ngày 18 tháng 3. Triệu Lệ Dĩnh đã không xuất hiện trước công chúng trong một thời gian dài kể từ khi kết thúc giai đoạn quảng bá cho bộ phim truyền hình cuối cùng của cô. Gần 40 tuổi, cô ấy trông rất tuyệt, mái tóc ngắn và mái bằng mang lại cho cô vẻ ngoài dịu dàng, hoàn toàn khác với hình ảnh nữ chính đầy quyết đoán mà cô đã thể hiện trong 2 năm qua. Buổi livestream đang diễn ra suôn sẻ, người dẫn chương trình muốn làm cho không khí thêm sôi động đã đề cập rằng sẽ có 2 người hâm mộ tham gia tương tác. Triệu Lệ Dĩnh nổi tiếng là người nhút nhát và khó gần gũi với mọi người. Sự bất ngờ này khiến cô giật mình, cô theo bản năng đứng im, mắt mở to, ngả người ra sau và buột miệng nói câu nổi tiếng, đừng dọa tôi. Sau khi nhận ra đó là một trò đùa, cô ấy đã thư giãn và dành cả buổi tối chia sẻ những mẹo chăm sóc tóc. Và kết quả là gì? Không ai nghe theo lời khuyên của cô ấy. Phản ứng bản năng, chân thật của cô ấy bị soi xét từng khung hình. Một số người nói cô ấy coi thường người hâm mộ, số khác lại cho rằng cô ấy đang giả tạo. Người dẫn chương trình buộc phải nhanh chóng đưa ra lời đính chính sau đó, nói rằng cô ấy chỉ đơn giản muốn gặp gỡ người hâm mộ trong một bối cảnh trang trọng và được chuẩn bị kỹ lưỡng hơn. Thực ra, rõ ràng với mọi người rằng đây chỉ là phản ứng căng thẳng của một người hướng nội trước một tình huống bất ngờ, nhưng trên Internet, sự chân thực lại không được chào đón. Mọi người chỉ thấy những đoạn ngắn, chỉ thấy cảm xúc. Nếu bạn nổi tiếng, nếu bạn cản đường người khác, ngay cả việc thở cũng là sai. Vụ tranh cãi về livestream này chỉ là ngòi nổ, điều thực sự nực cười và bi thảm là hàng loạt những bất bình cũ mà sự việc này đã khơi lại. Chỉ cần Triệu Lệ Dĩnh có bất kỳ động thái nào, thậm chí chỉ là thay đổi kiểu tóc, những chuyện cũ, tầm thường đó sẽ ngay lập tức bị đào bới và đem ra bàn tán lại. Lời buộc tội được đưa ra thường xuyên nhất là về việc thiếu học thức của cô ấy. Trước đây, trong quá trình quảng bá phim Sao Hoa Hướng Dương Sao, cô ấy đã viết chữ yêu thành yêu. Trong quá trình quảng bá phim Sao với Phượng Hoàng Sao, sự việc này đã gây ra một làn sóng phẫn nộ trên mạng. Những lời chỉ trích như bằng tốt nghiệp trường dạy nghề chẳng có giá trị gì và thiếu lễ nghi và văn hóa đã được gán cho cô ấy một cách chắc chắn. Qua một thời gian, khi trang phục của cô ấy tại một lễ trao giải bị chỉ trích, cô ấy đã trực tiếp phản bác trên Weibo, đừng có than vãn nữa, mọi thứ đều có thể xảy ra trong mơ. Trước khi bộ phim truyền hình mới, Trong Thế Giới Con Người, ra mắt khi nền tảng này đang rầm rộ bàn tán, cô ấy chỉ đơn giản đáp trả, được thôi, các người không được. Lần này, cư dân mạng lại nổi điên, làm sao một nghệ sĩ lại có thể chửi thề, làm sao cô ấy lại có thể viết sai chính tả. Thẳng thắn mà nói, có bao nhiêu người đang gõ bàn phím để chế nhạo lỗi chính tả của cô ấy, thậm chí còn không thể viết đúng một chữ Hán, và có bao nhiêu người trong số họ có thể đánh vần đúng tất cả các chữ Hán mà không cần dùng phiên âm pinyin. Ai cũng biết rõ rằng diễn viên được đánh giá bằng khả năng diễn xuất chứ không phải điểm thi vào trường cao học, nhưng tại sao nhiều người lại quá chú trọng vào học vấn và lỗi chính tả của cô ấy? Vì ghen tị, vì cảm giác bất bình đẳng. Một cô gái xuất thân từ nông thôn, không có mối quan hệ hay học vấn chính quy, từ một người tốt nghiệp trường dạy nghề đã trở thành diễn viên quần chúng tại hãng phim Hangdian One Studio, tự mình tạo dựng con đường trở thành nữ hoàng rating, vượt xa các nữ diễn viên khác sinh năm 1980. Cô ấy thành công cả trong phim truyền hình và điện ảnh, và diễn xuất của cô ấy thậm chí còn đoạt giải thưởng. Làm sao những người tự cho mình là có học thức nhưng lại chật vật trong cuộc sống thực có thể chấp nhận điều này? Họ cần một điểm để công kích nhằm duy trì cảm giác tự tôn đáng thương của mình. Giàu có và nổi tiếng thì có ích gì nếu bạn vẫn chỉ là một người tốt nghiệp trường dạy nghề, không có bằng cấp? Tư duy này xuất phát từ việc không thể chấp nhận thành công của người khác, đặc biệt là những người bắt đầu từ vị trí thấp hơn. Ngoài học vấn, một mục tiêu chỉ trích không thể tránh khỏi khác là cuộc hôn nhân của cô. Vào tháng 9 năm 2025, các tay săn ảnh đã chụp được hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và chồng cũ Phùng Thiệu Phong cùng đưa con trai đến trường. Bức ảnh này ngay lập tức gây ra một làn sóng phẫn nộ trên mạng. Tin đồn về tình cảm được nối lại, sắp tái hôn, thậm chí lên kế hoạch sinh con thứ hai đã xuất hiện.
Cách suy nghĩ này hoàn toàn đáng kinh ngạc, thỏa thuận ly hôn của họ ghi rõ ràng rằng họ sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. Chẳng phải việc cha mẹ xuất hiện cùng nhau vì con cái, cùng đưa con đến trường là hoàn toàn bình thường sao? Hoàng Hiểu Minh và Dương Anh cũng đã đưa con đến Disneyland sau khi ly hôn, phải không? Tại sao mọi người cứ phải dựng lên một câu chuyện tái hợp bi thảm khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh? Thẳng thắn mà nói, nhiều người vẫn vô thức tin rằng một người phụ nữ đã ly hôn, dù thành công đến đâu trong sự nghiệp, cuối cùng cũng phải tìm một người đàn ông để tái hôn. Họ không thể chấp nhận việc một người phụ nữ lạnh lùng và duyên dáng cắt đứt mối liên hệ với quá khứ và bước tiếp mà không ngoảnh lại. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không còn cùng một con đường nữa. Khi mới quen nhau, Phùng Thiệu Phong là một chàng trai trẻ giàu có với hình tượng trai đẹp, từng đóng vai Tương Vũ và là ngôi sao của nhiều bộ phim cổ trang ăn khách. Khi đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang trên con đường thành công. Còn bây giờ, vị thế của họ đã hoàn toàn đảo ngược. Triệu Lệ Dĩnh là hạt nhân tuyệt đối, một con bò sữa được giới đầu tư yêu ái và là thương hiệu vàng trong mắt khán giả, đảm bảo chất lượng. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong lại có một sự nghiệp không mấy nổi bật. Ngay cả trong bộ phim sao Pegasus 3 sao ra mắt dịp Tết Nguyên đán 2026, anh ấy cũng chỉ có một vai khách mời nhỏ. Có tin đồn anh ấy sẽ đóng cùng Tần Hải Lân và Tôn Lý trong bộ phim truyền hình trinh thám sao Escape from Here sao. Mặc dù giới giải trí công nhận khả năng diễn xuất của anh ấy, nhưng anh ấy không còn là nam chính tuyệt đối có thể một mình gánh vác doanh thu phòng vé và tỷ lệ người xem nữa. Sự khác biệt rất rõ rệt trong thế giới người lớn, đặc biệt là trong ngành giải trí đầy danh vọng, địa vị quyết định thái độ của một người. Lý do họ có thể duy trì mối quan hệ đáng kính này hiện nay, ngoài việc có con chung, chính là vì khoảng cách sự nghiệp của họ đã nới rộng đến mức không còn bất kỳ sự cạnh tranh hay xung đột lợi ích nào nữa. Họ đã tách ra khi cần thiết, cắt đứt liên hệ khi cần thiết và điều còn lại chỉ đơn giản là hoàn thành trách nhiệm làm cha mẹ đối với con trai của họ. Những người liên tục hy vọng họ tái hôn hoặc thậm chí lan truyền tin đồn về việc cô ấy đi gặp bác sĩ chuyên khoa sinh sản để chuẩn bị cho đứa con thứ hai, chỉ đơn giản là xem quá nhiều phim truyền hình và không thể phân biệt giữa thực tế và hư cấu. Còn về những tin đồn đó, chúng hoàn toàn vô nghĩa. Trong nửa đầu năm 2025, vì một vài bức ảnh mờ, một số người bắt đầu bịa đặt mối quan hệ giữa cô ấy và Triệu Đức Âm, đạo diễn của bộ phim Trái tim Kiều Yến. Trong ngành này, một người phụ nữ độc thân, giàu có, xinh đẹp và quyền lực không bao giờ thiếu những lời đồn thổi. Nếu bạn im lặng, họ nói bạn đang thừa nhận, nếu bạn phản bác, họ nói bạn đang mất kiên nhẫn. Nhìn lại vụ tranh cãi trên livestream này, thực ra nó khá vô nghĩa. Cho dù thế giới bên ngoài có tranh cãi, chế giễu những lỗi chính tả trong quá khứ của cô ấy hay bịa đặt những câu chuyện về đời tư của cô ấy, Triệu Lệ Dĩnh dường như không quan tâm. Sau sự việc, cô ấy chỉ đơn giản đăng trên Weibo, tôi thích kiểu tóc mới của mình. 5 từ này khá truyền cảm hứng, tiền không mua được hạnh phúc của tôi, các bạn có thể chỉ trích bao nhiêu tùy thích, tôi sẽ kiếm tiền của mình, bạn cứ việc soi mói quá khứ của tôi đi, tôi sẽ quay những bộ phim truyền hình mới và giành lấy các giải thưởng của mình. Khi một người thực sự thoát khỏi vũng lầy và đứng trên đỉnh núi, những hòn đá ném từ sườn núi xuống không thể nào làm họ bị thương. Những người liên tục soi mói cô ấy về lỗi chính tả, liệu cô ấy đã làm lành với chồng cũ hay chưa, hoặc liệu những phản ứng trên livestream của cô ấy có đủ mượt mà hay không, thực ra cũng đang mắc kẹt ở cùng một chỗ. Để tiến về phía trước, người ta không thể lúc nào cũng ngoảnh lại nhìn những con chó đang cắn gót chân mình. Tôi chỉ tự hỏi bao giờ những người trốn sau màn hình tìm kiếm sự công nhận bằng cách chỉ trích người khác mới nhận ra họ thảm hại đến mức nào.